Hãy biết ơn và trân trọng những gì mình đang có, vì lòng biết ơn sẽ mang đến cho chúng ta nhiều hơn nữa những điều tốt đẹp, sự giàu có, dư giả mà chúng ta xứng đáng có được trong cuộc sống. Tôi biết ơn hạt giống của sự giàu có trong tôi. Tôi biết ơn hạt giống của sự thịnh vượng trong tôi. Tôi biết ơn hạt giống của sự hào phóng trong tôi. Cảm ơn hạt giống của sự dồi dào và dư giả trong tôi. Tôi biết ơn sự giàu có và thịnh vượng xung quanh tôi. Cuộc sống của tôi là hiện thân của sự dư giả và đủ đầy. Biết ơn cuộc sống tôi đang có. Tôi là người làm chủ sự giàu có của mình. Số tiền tôi thu hút được đang tạo ra những tác động tích cực đến với thế giới này. Tôi biết ơn số tiền tôi có, giúp tôi có khả năng để phục vụ và giúp đỡ nhiều người. Tôi biết ơn tất cả các nhu cầu của tôi trong cuộc sống đều được đáp ứng để tôi tận hưởng một cuộc sống đủ đầy và chất lượng nhất. Tôi biết ơn về tất cả các cách mà tiền chảy đến với tôi. Tôi biết ơn sự thành công ở khắp mọi nơi trong cuộc sống của tôi. Tôi biết ơn sự giàu có của tôi. Tôi là một thỏi nam châm thu hút tiền bạc. Tiền bạc đến với tôi trong mọi cách mà tôi mong muốn. Tôi biết ơn những cơ hội kiếm tiền dễ dàng và nhanh chóng đến với tôi. Tôi biết ơn những nguồn thu nhập mới. Những cơ hội tốt mang lại cho tôi nhiều nguồn thu nhập mỗi ngày. Tôi chào đón sự thịnh vượng đến với cuộc sống của tôi. Tôi biết ơn tất cả cách thức mà tiền đến với tôi. Tôi biết ơn sự giàu có, thịnh vượng và tiền bạc mà tôi xứng đáng nhận được. Tôi biết ơn những giá trị to lớn tôi có thể mang đến cho thế giới với sự giàu có của mình. Tôi biết ơn những món quà tôi may mắn nhận được từ những người xung quanh. Tôi biết ơn những nỗ lực của tôi cho kết quả xứng đáng về mặt tài chính. Tôi biết ơn sự giàu có đang chảy vào cuộc sống của tôi nhiều hơn mỗi ngày. Tôi biết ơn những hành động của tôi đã tạo ra tiền bạc liên tục chảy đến với tôi. Tôi biết ơn nguồn năng lượng của sự giàu có tuôn chảy trong cơ thể và tâm trí của tôi. Tôi là người quản lý tốt và có trách nhiệm với tất cả số tiền tôi nhận được, vì tôi biết rằng tôi xứng đáng với số tiền đó. Tôi xứng đáng được giàu có và thịnh vượng. Tôi giúp cho cộng đồng của tôi và những người mà tôi phục vụ được hưởng sự giàu có và nhiều hơn thế nữa. Tôi biết ơn sự giàu có mà thế giới đã mang đến cho tôi ngay từ khi tôi sinh ra. Tôi biết ơn sự phong phú và đủ đầy của cây cối ở khắp mọi nơi trên hành tinh này. Tôi biết ơn những công việc tôi đang làm mang đến cho tôi nguồn thu nhập dồi dào và tạo ra nhiều giá trị giúp ích cho cuộc sống. Tôi biết ơn những con người đã góp phần hỗ trợ tôi để tạo nên sự thịnh vượng và giàu có này. Tôi biết ơn mọi khoản tiền tôi nhận được. Tôi biết ơn những nguồn thu nhập thụ động đến với tôi một cách dễ dàng và đều đặn. Tôi biết ơn tiền bạc đang sinh sôi nhiều hơn trong tài khoản của tôi mỗi ngày. Tôi biết ơn những giá trị tôi tạo ra giúp ích cho rất nhiều người và mang lại nhiều tiền bạc cho tôi. Tôi biết ơn sự hào phóng đã giúp tôi ngày càng thu thêm nhiều tiền bạc đến với mình. Tôi biết ơn sự giàu có mà tôi tạo ra sẽ được lan tỏa
và truyền cảm hứng đến nhiều người, giúp cho họ cũng trở nên giàu có. Tôi biết ơn những mối quan hệ tôi đã có, đang có và sẽ có, luôn mang đến những cơ hội tạo nên sự thịnh vượng cho tôi. Tôi biết ơn những tài sản của tôi ngày càng gia tăng giá trị mỗi ngày. Tôi biết ơn tất cả những người đã làm việc cùng tôi để tạo nên một thế giới giàu có và đủ đầy. Tôi yêu tiền và tiền cũng yêu quý tôi. Tôi biết ơn tiền bạc và trân trọng tiền bạc như một người bạn tri kỷ. Tôi hạnh phúc với mỗi khoản tiền mà tôi có được trong cuộc sống. Tôi hạnh phúc với sự giàu có tôi tạo ra cùng những người xung quanh tôi. Tôi biết ơn sự thịnh vượng của tôi. Tôi sẵn sàng đón nhận sự giàu có, thịnh vượng và dồi dào về tiền bạc đến với tôi bất kỳ lúc nào. Tôi hoàn toàn chịu trách nhiệm cho cuộc sống và sự giàu có của mình. Tôi cam kết sẽ sử dụng tiền bạc đúng đắn để tạo ra nhiều giá trị có ích cho tất cả mọi người. Tôi biết ơn hạt giống của sự giàu có trong tôi. Tôi biết ơn hạt giống của sự thịnh vượng trong tôi. Tôi biết ơn hạt giống của sự hào phóng trong tôi. Cảm ơn hạt giống của sự dồi dào và dư giả trong tôi. Tôi biết ơn sự giàu có và thịnh vượng xung quanh tôi. Cuộc sống của tôi là hiện thân của sự dư giả và đủ đầy. Biết ơn cuộc sống tôi đang có. Tôi là người làm chủ sự giàu có của mình. Số tiền tôi thu hút được đang tạo ra những tác động tích cực đến với thế giới này. Tôi biết ơn số tiền tôi có, giúp tôi có khả năng để phục vụ và giúp đỡ nhiều người. Tôi biết ơn tất cả các nhu cầu của tôi trong cuộc sống đều được đáp ứng để tôi tận hưởng một cuộc sống đủ đầy và chất lượng nhất. Tôi biết ơn về tất cả các cách mà tiền chảy đến với tôi. Tôi biết ơn sự thành công ở khắp mọi nơi trong cuộc sống của tôi. Tôi biết ơn sự giàu có của tôi. Tôi là một thỏi nam châm thu hút tiền bạc. Tiền bạc đến với tôi trong mọi cách mà tôi mong muốn. Tôi biết ơn những cơ hội kiếm tiền dễ dàng và nhanh chóng đến với tôi. Tôi biết ơn những nguồn thu nhập mới. Những cơ hội tốt mang lại cho tôi nhiều nguồn thu nhập mỗi ngày. Tôi chào đón sự thịnh vượng đến với cuộc sống của tôi. Tôi biết ơn tất cả cách thức mà tiền đến với tôi. Tôi biết ơn sự giàu có, thịnh vượng và tiền bạc mà tôi xứng đáng nhận được. Tôi biết ơn những giá trị to lớn tôi có thể mang đến cho thế giới với sự giàu có của mình. Tôi biết ơn những món quà tôi may mắn nhận được từ những người xung quanh. Tôi biết ơn những nỗ lực của tôi cho kết quả xứng đáng về mặt tài chính. Tôi biết ơn sự giàu có đang chảy vào cuộc sống của tôi nhiều hơn mỗi ngày. Tôi biết ơn những hành động của tôi đã tạo ra tiền bạc liên tục chảy đến với tôi. Tôi biết ơn nguồn năng lượng của sự giàu có tuôn chảy trong cơ thể và tâm trí của tôi. Tôi là người quản lý tốt và có trách nhiệm với tất cả số tiền tôi nhận được, vì tôi biết rằng tôi xứng đáng với số tiền đó. Tôi xứng đáng được giàu có và thịnh vượng. Tôi giúp cho cộng đồng của tôi và những người mà tôi phục vụ được hưởng sự giàu có và nhiều hơn thế nữa. Tôi biết ơn sự giàu có mà thế giới đã mang đến cho tôi
ngay từ khi tôi sinh ra. Tôi biết ơn sự phong phú và đủ đầy của cây cối ở khắp mọi nơi trên hành tinh này. Tôi biết ơn những công việc tôi đang làm mang đến cho tôi nguồn thu nhập dồi dào và tạo ra nhiều giá trị giúp ích cho cuộc sống. Tôi biết ơn những con người đã góp phần hỗ trợ tôi để tạo nên sự thịnh vượng và giàu có này. Tôi biết ơn mọi khoản tiền tôi nhận được. Tôi biết ơn những nguồn thu nhập thụ động đến với tôi một cách dễ dàng và đều đặn. Tôi biết ơn tiền bạc đang sinh sôi nhiều hơn trong tài khoản của tôi mỗi ngày. Tôi biết ơn những giá trị tôi tạo ra giúp ích cho rất nhiều người và mang lại nhiều tiền bạc cho tôi. Tôi biết ơn sự hào phóng đã giúp tôi ngày càng thu thêm nhiều tiền bạc đến với mình. Tôi biết ơn sự giàu có mà tôi tạo ra sẽ được lan tỏa và truyền cảm hứng đến nhiều người, giúp cho họ cũng trở nên giàu có. Tôi biết ơn những mối quan hệ tôi đã có, đang có và sẽ có, luôn mang đến những cơ hội tạo nên sự thịnh vượng cho tôi. Tôi biết ơn những tài sản của tôi ngày càng gia tăng giá trị mỗi ngày. Tôi biết ơn tất cả những người đã làm việc cùng tôi để tạo nên một thế giới giàu có và đủ đầy. Tôi yêu tiền và tiền cũng yêu quý tôi. Tôi biết ơn tiền bạc và trân trọng tiền bạc như một người bạn tri kỷ. Tôi hạnh phúc với mỗi khoản tiền mà tôi có được trong cuộc sống. Tôi hạnh phúc với sự giàu có tôi tạo ra cùng những người xung quanh tôi. Tôi biết ơn sự thịnh vượng của tôi. Tôi sẵn sàng đón nhận sự giàu có, thịnh vượng và dồi dào về tiền bạc đến với tôi bất kỳ lúc nào. Tôi hoàn toàn chịu trách nhiệm cho cuộc sống và sự giàu có của mình. Tôi cam kết sẽ sử dụng tiền bạc đúng đắn để tạo ra nhiều giá trị có ích cho tất cả mọi người.